vui buồn sống lại với mỗi người chúng con, nhớ những buổi họp mặt, nhớ từ tiếng nói dòng người và những lời cha mẹ dạy dỗ bảo ban chúng con. Chúng con cùng với các con các cháu có mặt cũng như các con cháu ở xa, xin cha chúc lành và ban bình an trong năm mới này. Chúng con cầu xin nhờ danh Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúng con về nơi đây dâng ngàn tiếng ca. Chúng con về nơi đây để tạ ơn thiên cung. Qua năm mong chờ xây xưa thánh thân vô bờ, được cùng nhau bên Chúa.
bao người đi xa cũng về với gia đình, cũng về với ân tình ngắt ngày với nguồn yêu mến dâng đến lòng mẹ cha. Bông hoa là lòng biết ơn, ngày đầu xuân dâng lên Chúa lời kinh của gia đình, mong ước đời an bình, mong ngài ban muôn ơn cho người con yêu thương, cho những người mà con yêu thương.